Xin chào các bạn, tôi là Diêm Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau ở phần 2 của bài 2 trong chương trình Cororo học nhanh, ứng dụng thực tế. Ở phần 1 của bài 2 này, ở lệnh scale, tôi đã nói thiếu cách scale một object đều về hai bên. Tôi sẽ bổ túc ngay sau đây. Thí dụ, đây tôi có một hình chữ nhật. Ở phần trước, ta đã biết về cách scale về một bên, tức là chúng ta sẽ nắm cái nút vuông đen này và kéo co giãn để chúng ta có một hình mới. Các bạn nhớ lại được chưa ạ? Đây, co kéo. Và tôi nói thiếu để khi chúng ta co kéo về hai bên. Để co kéo về hai bên, chúng ta sẽ giữ phím Shift và kéo. Các bạn nắm được cái đây chưa? Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, các bạn co kéo đều về hai bên. Rồi, ở phần trên cũng thế. Rồi, kể cả là scale theo tỷ lệ, ở ngay góc ta cũng có thể. Rồi, được chưa ạ? Đó là phần tôi nói thiếu ở phần đầu. Rồi, coi như chúng ta qua được phần này nha. Rồi, có hai lệnh cũng thường được sử dụng ở trên menu edit mà chúng ta sẽ học ngay đây. Đó là lệnh undo và lệnh redo. Lệnh undo là lệnh để hủy bỏ một lệnh mà ta vừa thực hiện trước đó. Lệnh này có thể được giải thích một cách dễ hiểu là như thế này. Khi còn bé, chúng ta chơi một trò chơi gì đó và chúng ta thấy mình đã chơi sai. Ngay lập tức chúng ta sẽ nói xí cho làm lại. Đó. Bạn cùng chơi cho phép chúng ta làm lại. Khi chúng ta làm lại, tức là chúng ta đã thực hiện một lệnh undo ngay từ khi chúng ta còn bé. Lệnh undo nằm ở menu edit. Phím tắt của nó là Ctrl-G. Menu edit. Phím tắt của nó là Ctrl-G. Rồi. Và lệnh undo này thì nó thay đổi tùy theo trước đó chúng ta đã thực hiện lệnh gì. Thí dụ, trước đó chúng ta vừa tạo một object thì nó sẽ là edit, undo, create. Tôi thí dụ, chúng ta tạo một hình chữ nhật. Rồi, chúng ta vừa tạo một object thì các bạn coi trên menu edit nó sẽ là undo, create. Rồi, thí dụ bây giờ tôi xóa hình chữ nhật này, tôi nhấn delete để xóa hình chữ nhật này, nhấn delete, xóa hình chữ nhật thì menu edit nó sẽ là undo, delete. Rồi, thí dụ bây giờ tôi thực hiện lệnh undo, delete, rồi, hoặc là tôi nhấn Ctrl-G thì tôi sẽ có lại được cái hình chữ nhật tôi vừa xóa. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi. Ngược lại với lệnh undo là lệnh redo. Lệnh redo là để thực hiện lại lệnh mà chúng ta vừa hủy bỏ trước đó. Phím tắt của nó là Ctrl-Shift-G. Ctrl-Shift-G. Rồi. Thí dụ ta có một hình chữ nhật. Ta nhấn phím delete để xóa nó. Nhưng khi nhận thấy là chúng ta đã xóa lầm và chúng ta undo để lấy lại hình chữ nhật đó. Rồi, cũng như giống như lệnh undo vừa rồi chúng ta vừa tìm hiểu. Rồi, nhưng sau đó thấy cái hình chữ nhật này cũng không có cần thiết. Chúng ta có thể lại xóa nó đi bằng cách thực hiện lệnh redo, tức là hoàn tác, làm lại lệnh delete vừa thực hiện trước đó. Rồi, thí dụ bây giờ tôi nhấn edit, redo, delete, tức là tôi xóa lại, thực hiện lại lệnh xóa. Rồi, cái cách này thì các bạn cũng hơi khó hiểu một chút đúng không? Nhưng mà để tôi thí dụ lại nha. Thí dụ lại, bây giờ các bạn để ý nè. Để ý hai lệnh undo và redo này nó như thế nào. Ví dụ bây giờ đầu tiên tôi tạo một hình chữ nhật. Tôi sẽ tạo theo thứ tự từ trên xuống dưới cho các bạn coi nha. Đây, hình đầu tiên là hình chữ nhật. Tôi tạo một hình thứ hai là một hình ellipse. Rồi, tôi tạo một hình thứ ba là hình ngũ giác. Đây là một hình ngũ giác. Rồi. Các bạn nhớ nha, tôi tạo theo thứ tự 1, 2, 3. Bây giờ tôi tô màu cũng theo thứ tự. Ví dụ tôi tô màu, đây là màu xanh. Hình ellipse là màu vàng. Và hình ngũ giác là màu đỏ. Các bạn thấy nha. Rồi. Bây giờ, thí dụ tôi thực hiện lệnh undo, chuyện gì sẽ xảy ra?
Thí dụ bây giờ tôi thực hiện lệnh undo, edit, undo fill, thì lập tức nó sẽ undo cái lệnh vừa thực hiện trước đó. Tức là lệnh tôi tô màu đỏ cho cái hình ngũ giác. Bây giờ thí dụ tôi thực hiện lệnh undo nữa, edit, undo fill nữa, thì lập tức tôi thực hiện, tôi lại hoàn tạo lại cái lệnh trước là cái lệnh tô màu vàng cho hình elip. Bây giờ thí dụ tôi lại undo fill nữa thì chuyện gì xảy ra? Rồi, tức là tôi lại bỏ tô. Các bạn thấy không? Nó theo thứ tự. Các bạn lấy lại từng bước một. Rồi bây giờ thí dụ redo thì sao? Redo thì ví dụ bây giờ tôi redo fill thì nó sẽ tô lại màu xanh nó cho các bạn. Tôi redo nữa thì sao? Redo fill. Rồi, lấy lại màu vàng cho hình elip. Bây giờ tôi redo nữa thì nó sẽ là lấy lại màu đỏ cho hình elip. Rồi, các bạn nắm sơ được hai lệnh undo và redo chưa nào? Trong cái quá trình làm các bài tập khi thực hành, các bạn sẽ quen dần nha. Còn bây giờ coi như là ở bước đầu chúng ta coi như tạm hiểu vậy thôi, được chưa nào? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ sang một công cụ khác. Công cụ thứ ba ở trong bài 2 này đó là công cụ Freehand Tool. Freehand Tool nó nằm ở đây. Đây là công cụ Freehand Tool. Rồi. Đây là công cụ để vẽ các đoạn thẳng và các đường cong tự do. Phím tắt của nó là F5. Các bạn thấy phím tắt của nó là F5. Nhóm công cụ này thì có 7 công cụ khác. Đây, ví dụ các bạn nhấp vào ngay cái nút mũi tên đây, nó sẽ xòe ra cho chúng ta 7 công cụ khác. Đó là Freehand, Two Point Line, Bezier, Pen, B-Spline, Polyline và Three Point Curve. Nhưng mà ở phần căn bản chúng ta chỉ cần quan tâm tới 3 công cụ là Freehand, Bezier và Pen. Ở phần căn bản chúng ta chỉ cần lưu tâm và chúng ta học có 3 công cụ đó thôi. Bởi vì 3 công cụ này là coi như 3 công cụ chính nha. Rồi, còn chúng ta sẽ học các cái công cụ còn lại ở trong phần nâng cao. Rồi bây giờ nói về Freehand Tool. Bây giờ tôi chọn Freehand Tool, phím tắt của nó là F5. Đây là công cụ để vẽ các đoạn thẳng và các đường cong tự do. Đây, tôi chọn Freehand Tool. Đây, vẽ các đường cong tự do. Rồi, đây là một cách vẽ. Các bạn giữ chuột, các bạn dùng chuột trái, các bạn kéo rê rồi để các bạn vẽ sao cũng được. Rồi, các bạn nắm được cái cờ. Đây là một cách vẽ của lệnh Freehand Tool. Rồi, nhấn phím Spacebar để chấm dứt lệnh. Rồi, tôi chọn để tôi xóa hết đi. Đó là một cách vẽ của Freehand Tool. Cách thứ hai là chúng ta nhấp điểm thứ nhất và điểm thứ hai để chúng ta có một đoạn thẳng. Nhấp điểm thứ nhất và điểm thứ hai để chúng ta có một đoạn thẳng. Rồi, nếu muốn một đoạn thẳng góc, nằm ngang hoặc là thẳng góc thì thật đứng, đừng thẳng đứng, thì chúng ta sẽ giữ Ctrl để khống chế góc của đoạn thẳng. Đây tôi giữ Ctrl thì khống chế góc của đoạn thẳng. Tôi click, tôi sẽ có một đường thẳng nằm ngang. Giữ Ctrl, click, tôi có một đường thẳng đứng nha. Tức là khi các bạn giữ Ctrl mà các bạn vẽ thì nó sẽ khống chế góc của đoạn thẳng theo một góc mặc định mà được Corel định trước. Ở mặc định thì Corel là mỗi một góc của nó là 15 độ. Tôi nói thí dụ cho các bạn coi. Đây là ví dụ giờ tôi giữ Ctrl và tôi nhấn các bạn coi. Đây, khi mà lần thứ nhất tôi đẩy nhẹ lên thì nó sẽ là 15 độ. Lần thứ hai 30 độ. Lần thứ 4 45 độ. 60 độ. 75 độ và 90 độ. Các bạn nắm tới đây chưa ạ? Thí dụ tôi vẽ cho các bạn coi nha. Đây là 0 độ. Đây là 15 độ. Ở đây là
30 độ. Đây là 45 độ. 60 độ. 75 độ. Và 90 độ. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Các bạn giữ control để khống chế góc của đoạn thẳng nha. Nhưng mà trong thực tế đó, thì cái công cụ freehand tool này rất ít được sử dụng, hầu như là chẳng ai sử dụng cả. Nói ngay như vậy, mang tiếng mà thôi, chứ có nói cho vui, chứ còn hầu như là tôi chưa thấy ai sử dụng, hoặc rất hiếm khi, chứ nói là không có sử dụng thì không đúng. Bởi vì nó khi nào các bạn vẽ một đoạn thẳng, một đoạn thôi, thì các bạn chọn nó cũng được, nhưng mà thường người ta dùng các công cụ khác rồi. Rồi, coi như chúng ta qua công cụ freehand tool. Rồi, công cụ thứ hai mà chúng ta nói tới ở đây là Bezier tool. Đấy. Bezier tool. Rồi. Đây cũng là một công cụ để vẽ đoạn thẳng hoặc đường cong, nhưng nó khác freehand tool ở điểm là chúng ta có thể để tôi nói thiếu, nãy tôi nói thiếu về của công cụ freehand tool. Freehand tool là các bạn mỗi lần vẽ, các bạn chỉ vẽ được có một đoạn thẳng, các bạn thấy không? Nhấp thì có một đoạn thẳng. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn vẽ các đoạn thẳng liên tiếp, nối tiếp nhau, thì thí dụ đây nhấp một điểm để chúng ta có điểm thứ hai. Nếu các bạn muốn đoạn thẳng sau nối tiếp vào đoạn thẳng trước, thì chúng ta click vào ngay cái nốt cuối của đoạn thẳng vừa rồi, và chúng ta tiếp, rồi click, và chúng ta lại click để chúng ta có một đường nữa, click và click, rồi chúng ta đóng lại, rồi chúng ta có một đoạn 4 đoạn thẳng liên tiếp nhau. Đó là cái freehand tool mà vừa rồi tôi nói thiếu, thì tôi nói lại nha. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ qua lại cái Bezier tool mà tôi vừa nói. Rồi, đây cũng là một công cụ để vẽ đoạn thẳng hoặc đường cong, nhưng nó khác freehand tool ở điểm là chúng ta có thể nhấp chuột các điểm liên tiếp để có được hình dạng chúng ta muốn. Thí dụ tôi nhấp một điểm, chúng ta có một đoạn thẳng, nhấp một điểm nữa, chúng ta có một đoạn thẳng, nhấp một điểm nữa, và chúng ta đóng lại. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, điểm đặc biệt của nó là thí dụ ở đoạn thẳng thứ hai, ở điểm thứ hai của đoạn thẳng, nếu các bạn giữ chuột trái và kéo, chúng ta sẽ bẻ cong được đoạn thẳng đó. Tôi thí dụ các bạn nhấp điểm thứ nhất, nhấp điểm thứ hai, đồng thời các bạn giữ nguyên chuột trái nha, giữ nguyên chuột trái, và các bạn kéo rê, các bạn sẽ thấy nó có hai cái râu không ạ? Hai cái râu, và các bạn sẽ thể giữ nguyên chuột trái nha, các bạn bẻ cong được đoạn cong này. Rồi, các bạn bẻ cong được đoạn cong này. Rồi, đó, chúng ta có một đoạn cong, và chúng ta nhấp tới điểm sau nữa, các bạn vẫn giữ, và các bạn kéo, các bạn có một đoạn thẳng nữa, các bạn giữ, các bạn kéo, các bạn có một đoạn cong nữa. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, tôi làm lại nha. Tôi làm lại. Công cụ Bezier tool, chúng ta nhấp điểm thứ nhất, nhấp điểm thứ hai, nhấp điểm thứ ba, nhưng mà chúng ta giữ chuột trái nha, các bạn kéo nhẹ một cái, chúng ta có một đoạn cong. Nhấp điểm sau, kéo nhẹ, chúng ta có một đoạn cong khác. Rồi, bây giờ thí dụ chúng ta muốn đổi hướng của nó thì sao ạ? Đổi hướng của cái đoạn cong này. Để đổi hướng đoạn cong này, chúng ta sẽ đúc click ở trên cái nút, ngay cái nút mà chúng ta vừa mới vẽ. Thí dụ tôi nhấp đúc, rồi, ok, cái này chưa, tại tôi nhấp sai rồi. Bây giờ tôi làm lại nha. Tôi làm lại. Rồi, đây tôi vẽ một đoạn, rồi 2 đoạn, nhớ giữ chuột trái, 3 đoạn. Rồi bây giờ để đổi hướng của cái góc này, tôi sẽ nhấp ngay đây, nhấp đúp. Các bạn thấy nó mất một cái râu không ạ? Nếu nó mất một cái râu, các bạn đổi hướng, các bạn bẻ, đổi hướng. Rồi đây, tiếp tục các bạn kéo nhẹ, nhấp đúp ngay cái nốt này, nhấp đúp. Các bạn thấy mất một cái đường râu của một đường này không ạ? Rồi các bạn đã đổi hướng được. Rồi các bạn đổi hướng tiếp. Rồi
nhấn Spacebar để chấm dứt lệnh, tức là cái phím trắng, cái phím dài để chấm dứt lệnh. Rồi, tức là chấm dứt lệnh thì nó sẽ trở về công cụ chọn nha. Rồi các bạn nắm được công cụ Bezier Tool chưa ạ? Rồi bây giờ chúng ta sẽ qua công cụ khác nha. Rồi công cụ sau nữa mà chúng ta học đó là công cụ Pen. Công cụ Pen đây cũng là một công cụ để vẽ một đoạn thẳng hoặc một đường cong. Cách sử dụng của nó thì cũng tương tự như công cụ Bezier Tool, nhưng mà nó khác công cụ Bezier ở hai điểm sau. Thứ nhất, nó sẽ cho chúng ta thấy được đường chúng ta sắp vẽ trước khi nhấp chuột tại điểm thứ hai. Thí dụ đây tôi nhấp điểm thứ nhất, nhấp điểm thứ hai, tôi kéo chuột để có một đoạn cong. Đấy. Và trước khi các bạn thấy không, trước khi tôi nhấp điểm sau, điểm thứ hai thì nó cho các bạn thấy cái đường cong mà các bạn sắp vẽ. Nó cho thấy này, cho thấy các bạn đó, cho các bạn thấy cái đường cong các bạn sắp vẽ đó. Thí dụ các bạn muốn nhấp ở đây thì các bạn rồi ở đây các bạn kéo, các bạn có một đường cong đó. Và nếu để đổi hướng, đó là một cái điểm đầu tiên mà nó khác công cụ Bezier Tool đó. Điểm thứ hai nó khác là khi các bạn muốn đổi hướng thì ở Bezier Tool thì các bạn nhấp đúp ngay cái điểm này, ngay cái nốt này. Nhưng mà ở Pen Tool thì các bạn giữ Alternate, và các bạn click ngay cái nốt này, giữ Alternate, click ngay cái nút này, các bạn thấy nó hiện ra cái góc nhọn không ạ? Ngay góc nhọn, ngay cái chỗ cái đầu của cái ngòi bút đó, cái góc nhọn đó. Bây giờ các bạn đổi hướng được. Giữ chừng nào mà nó hiện ra cái nút nha. Rồi các bạn đổi hướng được. Rồi vẽ tiếp, giữ chuột kéo tiếp. Rồi để đổi hướng, giữ Alternate, click ngay đó chừng nào ra cái góc nhọn. Rồi chúng ta vẽ được. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Nhấn Spacebar để coi như chấm dứt lệnh. Rồi tôi xóa cái này đi, coi như tôi làm lại cho các bạn coi nha. Công cụ Pen Tool, vẽ điểm thứ nhất, điểm thứ hai, kéo chuột để chúng ta có được hai cái râu để bẻ đường cong. Rồi kéo chuột, các bạn thấy nó có cái đường trước không ạ? Cho các bạn coi trước ạ. Đó, ví dụ như các bạn ở đây. Rồi bây giờ tới đây tôi bẻ góc thì tôi giữ Alternate, click ngay đây, các bạn thấy nó có cái góc nhọn. Rồi chúng ta đã bẻ góc được. Ví dụ đây ta bẻ góc. Rồi Alternate, click, có cái góc nhọn, chúng ta bẻ góc. Rồi nhấn Spacebar để chấm dứt lệnh, trở về công cụ chọn. Rồi coi như vậy là chúng ta tạm thời nắm được ba công cụ là Freehand Tool, Bezier Tool và Pen Tool đó. Trên thực tế đó, thì cái công cụ Freehand Tool như vừa rồi tôi nói là hầu như rất ít sử dụng, nên các bạn chỉ biết thôi nha, không cần quan tâm nó nhiều. Còn công cụ Bezier Tool và Pen Tool là hai công cụ được sử dụng thường xuyên để vẽ trong Corel, vì chúng nó có cách sử dụng tương tự nhau, nên tùy vào cái ý thích hoặc cách vẽ của các bạn mà các bạn sử dụng một công cụ là công cụ chính. Tôi thì do đã quen sử dụng Bezier Tool nên trong các bài hướng dẫn sau này tôi sẽ sử dụng Bezier Tool. Mặc dù tôi cũng rất quen với công cụ Pen khi sử dụng Photoshop hay là Illustrator. Còn các bạn thích công cụ nào thì cứ sử dụng, không có công cụ nào là hơn công cụ nào cả. Và có một điều nghịch lý ở đây là Freehand Tool rất ít khi sử dụng, lại có phím tắt là F5. Các bạn rà chuột vào đây các bạn thấy không ạ? Rồi đây, thí dụ bây giờ các bạn coi Freehand Tool F5, nó có phím tắt là F5. Nhưng mà hai công cụ sử dụng thường xuyên là Bezier và Pen thì lại không có phím tắt. Đó, các bạn thấy đó là một điểm nghịch lý nha. Và để tăng tốc độ vẽ thì chúng ta sẽ thay phím F5 của Freehand Tool cho Bezier Tool hoặc là Pen Tool. Vì tôi đã quen sử dụng Bezier Tool nên tôi sẽ gán phím tắt F5 cho Bezier Tool. Để làm được điều đó, chúng ta sẽ làm như sau.
Bây giờ chúng ta vào menu tool, option, customization, và ở bảng option chúng ta chọn comment. Chúng ta chọn comment. Chọn comment. Ở bên này chúng ta chọn shortcut key. Shortcut key. Phím công cụ Bezier Tool nằm trong toolbox thì chúng ta sẽ kiếm ở trong toolbox. Đây, toolbox. Ở trong toolbox chúng ta sẽ tìm tới Bezier. Đây, nó là Bezier. Rồi các bạn click Bezier. Rồi, Bezier. Hiện tại Bezier chưa có phím tắt. Rồi, các bạn sẽ gõ F5. Gõ F5 trong ô New Shortcut Key này. Trong ô New Shortcut Key các bạn gõ F5. F5. Này, nếu mà công cụ này mà nó đã được gán cho một công cụ nào rồi đó thì nó sẽ hiện ra chữ này là current assigned to freehand. Các bạn thấy không? F5 đã được gán cho công cụ freehand tool. Đó. Nhưng mà bây giờ tôi muốn là nó được gán cho Bezier tool cơ. Đó thì tôi nhấn assign để xác nhận đây sẽ là phím tắt mới cho Bezier tool. Tôi nhấn assign. Rồi. Ok. Và từ bây giờ F5 sẽ là phím tắt của Bezier tool. Chúng ta coi lại thử coi nha. Rồi, các bạn thấy không? Bezier tool là F5. Còn freehand tool sao còn? Để coi lại nha. Coi lại. Tại sao lại còn? Comment, shortcut key, toolbox, Bezier. Đúng rồi. Ok. Bây giờ muốn biết đúng hay không chúng ta nhấn F5 thử coi nha. F5, rồi đúng rồi. F5 thì nó là công cụ Bezier tool. Rồi chúng ta đã làm đúng nha. Rồi. Đó là chúng ta vừa mới đặt lại phím tắt cho công cụ Bezier tool. Bởi vì tôi rất thường sử dụng Bezier tool nên tôi phải để thay cái phím tắt của freehand tool cho nó. Rồi. Bây giờ mặc định thì nét vẽ của Corel là màu đen. Màu đen đây các bạn coi. Nét vẽ mặc định nhé. Đây là nét vẽ mặc định của, đây tôi sẽ vẽ. Đây. Các bạn coi. Nét vẽ mặc định của Corel đây, mặc định là nét vẽ của Corel thì nó là màu đen. Và độ dày của nó, độ dày nét của nó là 0.5 point. Độ dày của nó 0.5 point. Mặc dù là chúng ta thí dụ có thể là định cái đơn vị đo là cái gì đi nữa nó cũng không có ke đâu. Ví dụ bây giờ đơn vị đo là inch, bây giờ chúng ta đơn vị đo là mm thì nó sẽ này, các bạn xem coi. Rồi. Các bạn thấy coi, nó vẫn là 0.5 point. 0.5 point. Rồi. Hoặc là nếu mà nó tương ứng ở bên mm á. Tương ứng bên mm thì nó là khoảng 0.176 mm gì đó. Thì những cái thông số này nó đều là những số lẻ hoặc là những đơn vị không thích hợp cho việc in bản thiết kế. Điều này sẽ gây ra một số khó khăn trong chúng ta sau này. Chúng ta cũng nên tập thói quen định một số thông số căn bản một cách chính xác. Sau này, một bản vẽ chúng ta có thể in cho nhiều khách hàng. Mỗi khách hàng lại muốn thay đổi một số chi tiết theo ý thích của họ. Nếu thông số nét hoặc là màu nét không được xác định, chúng ta sẽ rất khó để thay đổi nếu mà khách hàng muốn thay đổi nó. Nói điều này có lẽ các bạn khó hình dung vì đang ở phần căn bản. Nhưng mà các bạn chỉ cần biết điều này. Trước tiên, các bạn hãy cứ tạm biết là nên định lại thông số cho màu nét mặc định và độ dày nét mặc định. Sau này các bạn sẽ thấy ích lợi của việc này. Để định nét vẽ mặc định, chúng ta nhấp đúp chuột ở trên icon ngòi bút. Trên icon ngòi bút đây, nó đây. Icon ngòi bút ở góc phải dưới của màn hình.
góc phải dưới màn hình, hoặc là các bạn cũng có thể nhấp chọn Outline Tool, đây nó đây, Outline, rồi các bạn nhấp Outline Pen nha. Các bạn cũng có thể chọn từ đây, thí dụ bây giờ tôi chọn từ đây rồi thì tôi chọn Outline Pen nha. Còn nếu mà các bạn ở đây thì các bạn nhấp đúp ở đây, nhấp đúp vào cái hình cái ngòi bút ở góc phải dưới của màn hình. Ở đây tôi chọn cái này rồi, Outline Pen rồi. Rồi, ở trong bảng Outline Pen này thì chúng ta sẽ chọn đơn vị cho nét vẽ. Đây chúng ta chọn đơn vị là, thí dụ chúng ta chọn đơn vị là mm nha, để cho dễ mai mốt chúng ta tìm và thay thế. Chúng ta sẽ có những lệnh tìm và thay thế, chúng ta tìm nó nhanh hơn. Bây giờ chúng ta xác định của nó là chúng ta sẽ sử dụng mm cho nét vẽ rồi. Và chiều dày của nó, thí dụ thường á, tùy các bạn nha, nhưng mà theo tôi, cái kinh nghiệm của tôi và tôi vẽ nhiều năm rồi, rất nhiều năm, thì tôi thấy rằng tôi định cái nét vẽ là 0.2, tức là nó không lớn lắm, không nhỏ lắm nha. Rồi tôi định là 0.2, 0.2 mm. Và màu của nó, cái màu của nó đây các bạn, màu. Giờ tôi chọn màu, các bạn không nên để màu đen, không nên để nha. Rồi đây, thí dụ bây giờ màu đen đây đó, thì tôi sẽ chọn màu khác. Thường tôi chọn là cái màu hồng, tôi chọn màu hồng rồi. Các bạn không cần đến đây, các bạn lấy cái giống cái nhỏ mắt á đó, nó có được color eyedropper để lấy mẫu màu, cái công cụ lấy mẫu màu. Các bạn nhấp công cụ lấy mẫu màu và các bạn chọn ở đây. Thí dụ tôi thì tôi là chọn là màu hồng, màu pink rồi. Rồi các bạn thấy ta đã có màu pink ở đây rồi, được chưa nào? Các bạn kiểm lại lần cuối nha. Rồi mm 0.2 ly và màu là màu hồng. Rồi các bạn nhấp OK. OK. Các bạn thấy không? Rồi, bây giờ thí dụ tôi vẽ lại nha. Tôi vẽ lại coi. Không, nó vẫn là màu đen. Sai nha. Sai. Ở trước mắt. Vừa rồi tôi làm sai rồi. Trước nhất là các bạn không được chọn gì hết. Nha, nhớ nha. Các bạn không chọn gì hết. Vừa rồi tôi quên là tôi chọn cái này. Tôi đang chọn cái hình tứ giác này nha. Các bạn không chọn gì hết thì các bạn mới làm được nha. Các bạn không chọn gì hết thì các bạn như đây, Outline Pen, rồi nó sẽ hiện ra cái bảng này và chúng ta nhấp OK. Trong bảng này tôi làm lại mm 0.2 mm, màu là, rồi lấy mẫu màu, tôi lấy màu hồng. OK. Tôi nhấp OK. Thử coi nha. Rồi bây giờ màu mặc định của nó có phải màu hồng không? Đúng rồi ha. Rồi màu hồng. Màu mặc định của nó sẽ là màu hồng. Từ bây giờ tôi vẽ nó sẽ là màu hồng chứ không còn là màu đen nữa. Rồi. Tức là bây giờ chúng ta đã định được màu cho nét vẽ, định màu cho nét vẽ, độ dày cho nét vẽ. Rồi, nhưng mà các bạn lưu ý một điều này này, chúng ta đã định được nét vẽ mặc định cho Corel theo ý chúng ta rồi ha, nhưng đây mới chỉ là cái nét vẽ mặc định cho cái bản thiết kế này mà thôi. Khi khởi động lại Corel Draw trong lần sau, nó sẽ lấy lại cái nét vẽ mặc định của nó. Để tránh tình trạng này, chúng ta sẽ phải lưu lại những thiết lập của bản thiết kế này như là một mặc định cho những lần khởi động sau. Để làm được điều đó, chúng ta làm như sau. Chúng ta vào menu tool. Rồi. Và chúng ta nhấp chọn Save Setting as Default, tức là lưu lại cái cài đặt này như là một cái cài đặt mặc định nha. Chúng ta nhấp nó, và ở trong cái bảng này thì khi chúng ta muốn chọn cái nào để giữ lại mặc định ấy, thì chúng ta sẽ mác chọn vào đây, nhưng mà theo tôi thì mác ráo nó hết đi. Mác vào cái này là ráo hết rồi, hai cái này mác ráo chạo hay cho chắc ăn ha. Rồi các bạn save lại. Rồi, nắm được chưa? Từ bây giờ khi các bạn khởi động Corel Draw thì các cái thiết lập về nét vẽ của các bạn nó sẽ là mặc định. Rồi,
Các bạn nắm được chưa? Chúng ta sẽ sang phần sau nha. Rồi phần sau chúng ta sẽ học công cụ thứ mấy nhỉ? Công cụ thứ tư trong bài này. Công cụ thứ tư là Shape Tool. Shape Tool. Đây, nó nằm ở đây. Đây, nó là Shape Tool. Công cụ này rất là quan trọng trong việc thiết kế hay là hiệu chỉnh một bản vẽ. Có thể nói Shape Tool và Bezier Tool là hai công cụ nòng cốt trong thiết kế một bản vẽ. Các bạn muốn có bằng chứng khi tôi nói vậy, đúng không nào? Nào, chúng ta hãy quan sát biểu tượng của Corel 2020 này nha. Quan sát nó một chút xíu để các bạn sẽ hiểu tại sao tôi nói là Shape Tool và Bezier Tool là hai công cụ nòng cốt của Corel. Rồi các bạn, đây là biểu tượng của Corel 2020, đúng không ạ? Các bạn đã thấy cái biểu tượng này rồi nha. Rồi, các bạn quan sát thì thấy nó như thế nào nào? Đây là cái gì ạ? Các bạn thấy gì nào? Một cô gái, đúng không nào? Cô gái này có gì đặc biệt nào? Cô ta có 4 cánh tay. 4 cánh tay và một đôi cánh. Hai tay ở phía trước. Ôm hai tay trước ngực, ôm vòng một cây bút chì. Đây là cây bút chì. Cây bút chì được cách điệu thành một chiếc chìa khóa có hào quang. Đây là biểu tượng về quyền năng. Rồi, hai tay còn lại, một tay nâng biểu tượng Bezier Tool. Đây, biểu tượng Bezier Tool. Rồi, một tay nâng biểu tượng Shape Tool. Hai công cụ này có hai gam màu nóng và màu lạnh. Đó, tượng trưng cho sự sáng tạo. Còn đôi cánh thì dễ mà không? Đôi cánh là tượng trưng cho sự bay bổng, sự tự do. Đó, các bạn thấy rồi đó. Hai công cụ chính trong sáng tạo của Corel chính là Bezier Tool và Shape Tool. Sử dụng thành thạo hai công cụ này là các bạn đã chinh phục được một nửa Corel rồi. Nửa còn lại là tùy vào tư duy thiết kế của các bạn. Vậy Shape Tool là gì? Nó là công cụ chính để chỉnh sửa mọi vật thể có trong bản thiết kế của các bạn. Phím tắt của nó là F10. Rồi, đây, phím tắt của nó là F10, Shape Tool. Rồi, nhóm của nó gồm có 7 công cụ. Chúng ta sẽ góm của nó gồm có 7 công cụ. Nhưng ở phần căn bản là chúng ta chỉ lưu tâm tới Shape Tool mà thôi nha. Hầu hết, và các bạn biết không, hầu hết tác vụ của Shape Tool là biến thẳng thành cong. Biến đường thẳng khô cứng thành các đường cong tuyệt mỹ, chứ không phải biến thẳng thành cong nha. Ok. Ô ô la đường cong em đấy mà. Ô ô la ngọc ngà sexy lady. Đùa chút thôi, cái bớt căng thẳng đi nha. Rồi, nhưng sự thật là vậy đó. Chúng ta thử sơ qua coi quyền năng của Shape Tool một chút coi nào. Rồi bây giờ thí dụ các đường thẳng, giờ tôi vẽ các đoạn thẳng nha. Tôi vẽ các đoạn thẳng. Rồi, đây là đoạn thẳng, đúng không ạ? Rồi tôi dùng Shape Tool. Các đoạn thẳng tôi biến nó thành các đường cong, biến thành đường cong. Rồi, ví dụ đây, từ đây bây giờ tôi có thể chỉnh sửa được đường cong, các bạn thấy không ạ? Rồi nó dịch thì là tại đang là Snap Tool. Tôi tắt Snap Tool. Cái này tôi đã hướng dẫn các bạn rồi, đúng không ạ? Khi mà vẽ mà các bạn thấy nó dịch á, là chẳng qua nó đang là bị Snap Tool thôi. Các bạn thấy nó có cái râu không ạ? Rồi, đây, các bạn thấy nó có những cái râu này không ạ? Những cái râu này chúng ta có thể điều chỉnh được nha. Đó, chúng ta điều chỉnh những cái râu này để cái góc. Rồi, chúng ta thấy không? Đã từ đường thẳng thành đường cong. Rồi, đó.
tức là quyền năng của nó nằm ở đó. Rồi bây giờ thí dụ tôi cho các bạn coi, bật lại Snap Tool đi ha, bật lại Snap Tool Object. Rồi tôi cho nó vào đây và tôi nhấn phím cộng thì tôi có một cái hình này nữa ngay tại nó. Tôi move nó một chút xíu, xoay nó một chút xíu, được chưa nào? Rồi nhấn Ctrl D. Rồi các bạn thấy chưa nào? Chúng ta có gì? Chúng ta đã có một đó. Rồi chúng ta group lại. Các bạn học lệnh group rồi đúng không ạ? Rồi Ctrl G để group lại. Rồi thí dụ đổ màu vàng cho nó. Rồi chúng ta đã có một bông hoa nhanh cấp kỳ. Được chưa nào? Đó. Đó. Công cụ Shape Tool. Cái đó nó là một cái sơ đẳng nhất của công cụ Shape Tool thôi, mà tôi thử lại cho các bạn coi thôi nha. Rồi trong thí dụ vừa rồi thì các bạn đã thấy là tôi dùng Shape Tool để tạo ra các đường cong khác nhau bằng cách điều chỉnh các cái nút, đúng không ạ? Điều chỉnh các nút hoặc tiếp tuyến góc của các nút. Sau đây chúng ta sẽ tìm hiểu cách thêm một nút, xóa hay là hiệu chỉnh chúng. Thí dụ khi vẽ một line, vẽ một đường thẳng là chúng ta đã tạo ra một nút đầu và nút cuối. Này, tôi nhấn Spacebar để chọn nó. Rồi, thí dụ bây giờ tôi chọn công cụ Shape Tool, chọn nó. Các bạn thấy đây là điểm đầu và điểm cuối nha. Tôi có thể chọn điểm đầu và tôi di chuyển để có một vị trí mới cho nó, di chuyển để có một vị trí mới cho nó. Rồi các bạn nắm được cái đây chưa? Rồi nó khác công cụ chọn nha. Nếu các bạn chọn công cụ chọn, các bạn đưa thì nó đưa thẳng như vậy. Rồi đó. Còn bây giờ các bạn dùng Shape Tool, thì các bạn sẽ mua cái nó ngắn lại. Rồi cái gì đây? Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi tức là chúng ta di chuyển từng nút tới một vị trí mới. Rồi vậy thì để thêm một nút thì chúng ta làm cách nào? Rồi muốn thêm một nút tại vị trí nào thì chúng ta dùng Shape Tool và chúng ta double click, nhấp đúp chuột ngay tại vị trí chúng ta muốn có nút mới. Thí dụ tôi muốn có nút mới ngay tại đây. Rồi tôi nhấp đúp. Rồi tôi đã có một nút ngay tại đây. Rồi đúng chưa nào? Rồi muốn có một nút ngay tại đây, tôi nhấp đúp ngay đây. Rồi tôi đã có một nút mới ngay tại đây. Rồi được chưa nào? Một nút mới ngay đây tôi đã có. Rồi được chưa nào? Rồi ha, coi như chúng ta đã biết cách thêm một nút. Rồi vậy để xóa một nút thì như nào? Xóa một nút thì dễ rồi ha. Chúng ta chọn cái nút đó, rồi chúng ta nhấn delete là chúng ta xóa được nút đó. Nhấn delete chúng ta xóa nút đó, nhấn delete chúng ta xóa nút đó. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ có một trường hợp này xảy ra. Bây giờ thí dụ các bạn có ai đó nói chứ đố các bạn thêm nút thì hay lắm đó, nhưng mà đố các bạn thêm được một nút chính xác ngay giữa, chính xác nha, chính xác ngay giữa hai cái nút này, các bạn thêm được không ạ? Cái này là nhiều người không biết nha. Rồi kể cả tôi thấy cũng ít người biết cái này, có thể tôi chưa gặp nha, chứ không có phải. Rồi nhưng mà rất nhiều người là tôi thấy vẽ nhưng mà không có sử dụng cái này và cũng không biết sử dụng. Rồi nếu muốn thêm một nút chính xác ngay giữa hai nút này, chúng ta chọn hai nút đó. Rồi chúng ta nhấn phím cộng, chúng ta có một nút chính xác là ngay giữa. Rồi bây giờ muốn có thêm hai nút chính giữa hai cái này nữa, chúng ta làm thế nào? Nhấn phím cộng, chúng ta có hai nút nữa bảo đảm là ngay giữa. Chúng ta nhấn phím cộng, chúng ta lại có nữa. Rồi phím cộng thần thánh. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi nha, để nắm được chúng ta sẽ qua phần khác. Rồi tôi xóa cái này đi. Rồi bây giờ thí dụ chúng ta dùng công cụ, giờ tôi sẽ dùng công cụ pen Vision Tool. Tôi sẽ vẽ một hình tứ giác 1 2 3 4. Rồi
Đây là một hình tứ giác, ví dụ tôi đổ màu vàng đỏ cho nó để cho các bạn dễ nhìn. Rồi bây giờ các bạn thấy này, ở trong Corel thì nó quan niệm như thế này, nó khác Illustrator nha, tức là hình, tức là một vật thể kín thì nó mới tô màu được, vật thể hở nó không tô màu được. Nó khác với lại Illustrator. Illustrator là vật thể hở, nó vẫn tô màu được. Tức là ở đây là nó có, ở đây các bạn thấy là ở đây nó có 1 nút, 2 nút, 3 nút, 4 nút. Rồi các bạn thấy coi ở dưới góc này không ạ? Ở dưới status bar nó là number of node là 4, number of 4. Rồi cơ đại khái là nó có 4 nút thôi. Rồi và những nút này á, đây là một hình kín cho nên nó mới tô màu được. Bây giờ các bạn sẽ có một cái khái niệm nữa, đó là hình hở. Bây giờ nó là 1 nút, các bạn đã chọn được 1 nút nha. Các bạn coi dưới này select nút, chỉ select cho để các bạn chọn được có 1 nút thôi. Các bạn nhìn trên thanh prototype bar nó sẽ là coi như nó có một cái nút là breaker nha, tức là 1 nút sẽ thành 2, tách nút, chúng ta tạm gọi đây là nút tách nút. Rồi tách nút nha, tôi nhấn tách nút, các bạn thấy không, nó hở rồi, nó hở thì sẽ không tô màu được nữa. Tôi sẽ coi nha, này nó sẽ thành 2, các bạn thấy chưa, nó là 2 nút, các bạn đã tách ra được. Rồi các bạn nắm tới đây như nào, tức là các bạn vừa được tôi hướng dẫn cách tách nút được thì chúng ta gộp nút được. Rồi đây chúng 2 thành 1, rồi join two node, rồi nối 2 điểm vào với nhau, nó lại tô màu được, tức là nó kín trở lại. Rồi các bạn đã biết được về tách nút và gộp nút rồi, được chưa nào? Rồi bây giờ là chúng ta sẽ học sang một cái khác nữa. Rồi thí dụ đây là một hình tứ giác, đây một hình tứ giác, nó là các đoạn thẳng, các bạn thấy không? Đây là nó các đoạn thẳng. Thí dụ các bạn thấy không, nó chỉ là các đoạn thẳng, các bạn không thể nói được cái đó, các bạn không thể nào ấy được, không thể nào làm cong nó được, bởi vì nó là các đoạn thẳng. Muốn chỉnh sửa nó, muốn biến nó thành các đoạn cong thì chúng ta quét chọn hết nha, quét chọn hết những cái đoạn nào chúng ta muốn nó trở thành đoạn cong. Và đây trên này có một cái nút convert to curve, biến thành các đường cong. Các bạn click convert to curve, từ bây giờ nó trở thành curve. Các bạn thấy curve nha. Thì thí dụ bây giờ tôi nắm cái chỗ ngay đây, tôi kéo, các bạn thấy đường cong được chưa? Rồi đã thành đường cong, được chưa? Đường cong, rồi được chưa nào? Rồi các bạn lưu ý một điều nữa nha. Rồi ở đây là các cái khái niệm về các loại nút. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn các loại nút ở trong Corel. Đây là nút nhọn, nha, nút nhọn. Khi mà nó đang là nút nhọn thì cái icon nút nhọn ở đây nó sẽ biến mất nha, và nó chỉ còn là smooth node. Tôi nói ví dụ tôi thêm nốt ngay đây đi nha, cho các bạn dễ hiểu. Thêm nút, đây là tôi có một nút nữa, đây tôi có một nút nữa, đây tôi có một nốt nữa, đây tôi có một nốt nữa, coi như chúng ta có nhiều nốt nha. Rồi thí dụ đây các bạn thấy đây nó đang là nút nhọn, thì ở đây cái icon nút nhọn là không có, mà nó chỉ còn là nút coi như smooth node, rồi symmetrical node nha. Rồi tức là như nào? Tức là nút này chúng ta gọi là tạm dịch tiếng Việt nó là nút trơn đi ha. Nút trơn, smooth là trơn, đúng rồi, smooth là trơn, nút trơn. Rồi nút trơn thì cái này nút tức là các bạn chỉ có thể biến nó thành nút trơn, hoặc cái nút này ta tạm gọi nút đối xứng ha, nút đối xứng. Rồi tôi sẽ giải thích cho các bạn sự khác biệt giữa các nút này như thế nào. Đây, nút nhọn là cái nút nó sẽ biến góc nhọn, các bạn sẽ điều chỉnh cái này để trở thành góc nhọn. Các bạn thấy không? Góc này là góc nhọn nha, góc nhọn. Rồi. Mà còn góc này thì hiện tại thì nó đang là góc trơn, bởi vì cái nút mà smooth node nó không có, tức là nó đang là
nó đang là nút trơn, thì các bạn chỉ có thể biến nó thành nút nhọn hoặc là nút tròn mà thôi. Nút đối xứng á, nút đối xứng. Thí dụ nút này nút thì bây giờ nút phóng lớn để cho các bạn dễ nhìn đi. Nút trơn, đây này là nút trơn và nút đối xứng khác nhau như thế nào? Nút trơn thì khi các bạn kéo một cái râu ở một đầu thì đầu kia, cái râu đầu kia nó không thay đổi cái độ dài, các bạn thấy không? Không thay đổi độ dài nha, không thay đổi độ dài. Đây là nút trơn. Rồi nút tròn thì như thế nào? Thí dụ các bạn quét này và các bạn cho nó thành nút tròn. Tôi hay gọi thì là nút tròn, mà thực sự nó là nút đối xứng đó nha. Rồi nút đối xứng thì các bạn thấy như thế nào? Hai cái râu này sẽ đối xứng nhau. Ví dụ các bạn co ngắn cái này thì cái râu bên kia cũng ngắn lại, kéo dài thì râu bên kia cũng dài, đó, đối xứng nha. Đây là nút đối xứng. Rồi đây là nút nhọn, và đây là nút trơn á, nút trơn. Đây là nút trơn. Rồi đây là nút trơn nha, đây là nút trơn đó, các bạn thấy không? Đây có 3 loại nút đều nằm ở đây. Và bây giờ còn một nữa, thí dụ bây giờ các bạn biến nó thành thẳng thì như thế nào? Cái này đang cong nha, muốn biến nó thành thẳng thì đây nó là convert to line, tức là biến nó lại rồi nó thẳng lại. Các bạn thấy không? Khi mà thẳng thì đây các bạn không có bẻ được cái này nữa, không bẻ được đường cong này nữa nha. Chỉ có cong được đầu này thôi, mà đầu này là phải thẳng nha. Đầu này các bạn thấy không? Nó mất cái ấy rồi, nó mất cái râu rồi, không còn cái râu nữa nha. Nếu các bạn muốn nó trở lại cái râu ở đây thì các bạn phải biến nó thành cơ. Rồi các bạn thấy nó có cái râu ở đây này, các bạn ấy lại rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Đó, các loại nút ở trong Corel nó còn một cái icon ở đây nữa. Icon ở đây là coi như là chuyển đổi cái hướng của cái nốt á. Thì cái này chúng ta khoan biết tới nha. Mà tôi nói sơ thôi, nói sơ là chuyển đổi nốt là như thế này. Thí dụ bây giờ là điểm đầu điểm cuối đó, như cái bài 1 tôi có nói có nhiều bạn không có hiểu điểm đầu và điểm cuối của Corel. Tôi nhớ đây là điểm đầu và đây là điểm cuối. Corel nó quan niệm là có điểm đầu điểm cuối là như thế vậy nha. Và thí dụ đây là điểm đầu, đây là điểm cuối. Đó. Muốn biết điểm đầu điểm cuối thì như thế nào? Các bạn nhìn thấy cái hướng mũi tên không ạ? Các bạn nhìn thấy cái hướng mũi tên này, nó đi ở phía này, có phải đây là điểm đầu và đây là điểm cuối không? Nó đi theo hướng này. Rồi thí dụ bây giờ tôi quét chọn nó và tôi đổi thì nó chuyện gì xảy ra? Ví dụ tôi reverse direction. Các bạn thấy không? Cái hướng mũi tên nó đổi ngược lại. Cái hướng mũi tên nó đổi ngược lại nha. Đó là lý do tại sao tôi nói là có nhiều bạn trước kia hay là copy bằng cách lật sai là như thế nha. Nó có điểm đầu điểm cuối. Điểm đầu điểm cuối bây giờ các bạn không thấy nó sai là đúng rồi, tại vì đâu có vẽ nhiều đâu mà sai, đúng không? Các bạn vẽ nhiều chẳng hạn như là các cái text cái gì các bạn cho vô thì nó sẽ chạy theo từ đầu tới cuối, mà bây giờ cái đầu và cuối nó sai thì nó sẽ sai, có vậy thôi. Kể cả khi các bạn add một cái object chứ không phải một chữ nữa vô một cái đường line thì nó không, cái điểm đầu điểm cuối nó sai thì nó sẽ sai, có vậy thôi, nói sơ thôi nha. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ tôi xóa cái này đi cho nó bớt rườm rà ha. Rồi ok, như đã nói ở phần trước và tôi luôn nhắc các bạn cố gắng tưởng tượng vật thể. Khi vẽ vật thể cố gắng tưởng tượng cái vật thể đó về những dạng hình học căn bản. Thí dụ như thế này, tôi nói là chỉ vẽ trái tim bằng một đoạn thẳng, các bạn nghĩ sao? Dĩ nhiên rồi, nếu mà chỉ cần có một hình trái tim thì các bạn có thể lấy nhanh nhất là ở chỗ này. Tức là Corel nó có sẵn một số hình cho các bạn nha. Nếu mà chỉ cần có một hình trái tim á, thì các bạn có thể lấy ở đây, hình ở đây, common shape nha. Các bạn có thể lấy từ công cụ này. Đây. Đó, các bạn có thể lấy nhanh nhất từ đây là các bạn kéo cái này ra. Các bạn chọn trái tim. Rồi. Các bạn có ngay một cái trái tim thôi. Đúng chưa nào? Nhanh nhất. Tức là nếu cần hình trái tim thì các bạn lấy nhanh nhất từ đó. Nhưng mà ở đây sao nào? Ở đây tôi đang là hướng dẫn các bạn một cách tư duy để vẽ mà nhé. Cho nên là các bạn phải tư duy để vẽ, chứ không phải lấy sẵn nó như vậy nhé. Lấy sẵn nó như vậy thì không phải là, chẳng có cái gì là tư duy cả. Bởi vì không phải mai mốt chỉ có một hình trái tim không, nó còn muôn ngàn cái hình phức tạp
mà khách hàng yêu cầu bạn vẽ mà nó không có, đương nhiên nó đâu có trong cái common shape đó cho các bạn. Các bạn phải tự nghĩ ra trong đầu nha, tự nghĩ ra để mà theo yêu cầu của khách hàng. Rồi bây giờ tư duy để vẽ cái đơn giản nhất là cái hình trái tim. Và tôi nói về vẽ hình trái tim bằng một đoạn thẳng, rồi các bạn tự suy nghĩ coi nên vẽ. Về khách hàng đưa có một cái đoạn thẳng hay nó làm sao vẽ thành hình trái tim. Rồi tôi sẽ thử cho các bạn coi, được chưa nào? Rồi ta vẽ thử. Đây là một đoạn thẳng, tôi có một đoạn thẳng. Rồi chắc chắn đây là một đoạn thẳng đúng không nào? Rồi tôi có một đoạn thẳng. Rồi bây giờ tôi dùng Shape Tool. Tôi thêm một nút ở đây. Rồi một nút, tôi thêm một nút ở đây. Rồi tôi quét chọn 4 nút này, tôi biến nó thành nút đường cong, biến thành nút cong, và tôi chỉnh sửa chỗ này. Quét chọn 2 nút này và tôi cho nó là nút trơn, được chưa nào? Rồi tôi sẽ mô những cái nốt này theo cái được chưa nào? Rồi bảo đảm cái hình này sẽ đối xứng. Chúng ta đã có một nửa trái tim. Rồi, đã có một nửa trái tim rồi. Bây giờ ha, đi tìm một nửa trái tim yêu thương nữa ở đâu ạ? Dễ. Chúng ta có phím cộng rồi nha, phím cộng. Chúng ta có một nửa trái tim nữa. Rồi, kiếm một nửa trái tim dễ ha, cộng cái có à. Rồi, chúng ta lật. Rồi, chúng ta đã có 2 nửa trái tim. 2 nửa trái tim chưa phải là một trái tim. Rồi bây giờ là một trái tim, chúng ta chọn 2 nửa, một nửa. Nhấn Shift để chọn một nửa nữa. Còn nếu muốn lẹ thì quét chọn qua. Rồi, chúng ta đã có 2 nửa. Thì nó vẫn là gì? Các bạn coi 2 object. Ở dưới báo là 2 object được chọn nha. Bây giờ nó phải là một object. Rồi, combine. Dạ lệnh combine chúng ta học rồi đúng không nào? Combine. Rồi tô màu thử coi. Tô màu. Đương nhiên là không tô màu được đúng không ạ? Tại sao? Tại vì nó vẫn là một hình hở, chỗ này vẫn là 2 nốt, chỗ này vẫn là 2 nốt. Công cụ Shape Tool, 2 hình, 2 thành 1. Rồi, này, 2 thành 1. Rồi, kín. Rồi, trái tim đỏ chét luôn. Được chưa nào? Đó. Vẽ hình trái tim từ một đoạn thẳng. Nha. Rồi. Bây giờ bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn một vài tuyệt chiêu mà bảo đảm là các bạn chưa từng nghe ai chia sẻ. Dù những cái này là luôn sờ sờ trước mắt, nhưng chưa ai biết tận dụng nó để vẽ hiệu quả hơn. Tuyệt chiêu chia sẻ ở cuối video để làm quà cho các bạn cố gồng mình mà nghe tôi lại nhải ha. Rồi, đó là gì nè? Rồi, các bạn thử nhìn trên Property Bar coi. Các bạn thử nhìn rồi. Thử nhìn trên Property Bar này coi có cái gì mà tôi nói này chứ. Nó sờ sờ ở đó mà không ai biết, xưa nay không ai biết sử dụng nó, không ai biết tận dụng nó để làm nhanh hơn. Rồi. Trong các bài trước tôi đã chia sẻ với các bạn những cách copy để tạo một object mới rồi, phải không nào? Trong đó có tuyệt chiêu phím cộng. Các bạn có nhớ không? Đó. Bạn nào chưa coi thì chịu khó coi lại bài 1 đấy nha. Bài 1 rồi, có bài 1. Và hôm nay tuyệt chiêu thứ hai để copy là chính là công cụ Duplicate Distance. Cái lệnh duplicate này nó có từ thời mà có Corel lại. Nhưng mà tôi chẳng thấy ai dùng nó để nhân bản object ngoại trừ các học trò của tôi ngày trước. Mà các bạn, nhiều bạn dùng đủ mọi thứ, đủ mọi cách để copy một đối tượng. Và cái cách sờ sờ trước mắt rất dễ, chẳng hạn như phím cộng không ai sử dụng, mà cái phím này cũng rất dễ, không ai sử dụng luôn. Rồi, đây phím đó. Đây, đó là lệnh duplicate, nó nằm ở đây. Các bạn, duplicate distance tức là duplicate là nhân bản, distance là khoảng cách, tức là khoảng cách để nhân bản một đối tượng. Rồi. Okay. Thí dụ bây giờ đây là các bạn thấy, đây là khoảng cách để nhân bản đối tượng, là nó là mặc định của Corel nha, nó là 5 ly. Đó là theo chiều x và theo chiều y là 5 ly. Rồi,
Bây giờ thí dụ nha, bây giờ tôi có cái hình trái tim này, đúng không? Bây giờ tôi chọn hình trái tim, tôi muốn có hình trái tim này như thế nào. Đó, thì bây giờ phím tắt của duplicate này nó là Ctrl D. Ctrl D. D là chữ G, chữ D của Việt Nam, chữ D đó của Việt Nam đó. Xin lỗi các bạn nha, tại vì tôi bên Mỹ tôi quen nói rồi chứ không phải tôi khoe khoang vậy đâu nha, nhiều khi buột miệng quen thôi nha. Ok, các bạn thông cảm chút nha. Rồi, Ctrl D. Rồi. Bây giờ thí dụ giờ tôi chọn cái trái tim này và tôi nhấn Ctrl D, các bạn thấy thế nào? Tôi có một hình trái tim khác theo cái hướng X là 5 ly và hướng Y là 5 ly. Các bạn thấy chưa nào? Rồi, nắm sơ được tới đây chưa? Bây giờ thí dụ cũng đang được chọn, tôi nhấn Ctrl D nữa, tôi lại có theo một cái bước đó. Đó là khoảng cách nhân bản. Đó, cái lệnh này nó sờ trước mắt luôn đó, mà không ai sử dụng hết đó. Nhiều khi các bạn duplicate, nhiều bạn biết cái lệnh duplicate này, biết nhưng mà biết để mà copy nhanh thì lại không sử dụng. Ví dụ như vừa rồi tôi dùng tôi vẽ thành cái hình cái hoa cúc này, cái cánh hoa cúc này cũng là tôi cũng nhờ dùng Ctrl D. Đó, thì nhiều bạn sử dụng cái này thì ai cũng biết cả, nhưng mà sử dụng để mà nhân bản nhanh thì lại không biết sử dụng, mà đi sử dụng cái lật rồi cái kéo co này kia tùm lum tà la hết. Đó, phím cộng không dùng, rồi duplicate không dùng nha, đơn giản. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, cái đó là một tuyệt chiêu. Rồi bây giờ vào đây thêm một tuyệt chiêu nữa đi ha, ta tạm gọi là tuyệt chiêu đi ha, không phải ảnh hưởng phim tàu đúng không? Tại vì không biết nói làm sao, nói đại nó như vậy thôi nha. Rồi ở đây là bonus thêm một tuyệt chiêu nữa. Rất nhiều bạn, kể cả các bạn đã vẽ chuyên nghiệp, cũng thường lôi các cái object đi tứ tung một cách tùy tiện lắm. Thí dụ như là kéo một cái, thí dụ bây giờ kéo một cái object, thí dụ bây giờ cái hình nó đang nằm như thế này, tôi nói thí dụ thôi nha. Đó, rồi khách hàng đưa cho các bạn mẫu như thế này mà các bạn vẽ lại, tôi nói thí dụ thôi nha. Các bạn vẽ lại thì khi các bạn vẽ cái hình trái tim này trước, tại vì khi vẽ cái này thường đúng là đối tượng trước, đối tượng sau, thì các bạn sẽ phải vẽ cánh hoa cúc trước, vẽ trái tim sau. Nhưng mà ở đây ta có thể là ta đã biết lệnh order rồi, tức là sắp xếp rồi, thì chúng ta có thể vẽ hình trái tim trước cũng được, không sao. Bởi vì ở đây thì trái tim vẽ trái tim trước nó có vẻ dễ dàng hơn. Thì nhiều bạn vẽ trái tim trước xong xuôi cái mô cái trái tim này ra để coi dưới này nó có cái gì, xong rồi lát sau lại mô lại. Đó, các bạn thấy nó hơi bị kỳ không? Tại vì khi mà các bạn mô trở lại, các bạn phải làm rất là cẩn thận cho nó chính xác lại nha, nó chính xác lại cái hình đó. Tôi nói thí dụ bây giờ đây là cái mẫu nguyên thủy của khách hàng đưa ra mà các bạn đã vẽ xong rồi nha. Các bạn vẽ xong rồi này, tôi nói vẽ xong, tức là tôi vừa copy để có một cái trái tim khác á. Các bạn vẽ xong cái hình trái tim xanh này chính là cái hình các bạn vừa vẽ xong. Đó, bây giờ các bạn muốn kéo rồi để các bạn coi có cái gì, thấy không? Các bạn coi ở dưới này nó có cái gì, các bạn thêm ở cái này đó. Thì các bạn bây giờ các bạn coi xong xuôi rồi, các bạn lại phải cho nó trở lại. Mệt không? Quá mệt đúng không? Rồi, quá mệt. Đó. Giờ tạm thời tôi xóa này đi. Rồi, quá mệt mỏi luôn. Rồi bây giờ có một tuyệt chiêu nữa. Rồi, những bạn đó, tôi nói là những bạn nó không hề biết dùng một cách nhanh gọn lẹ và chính xác để move một object tới vị trí khác và trở lại đúng ngay vị trí ban đầu của nó. Và đây, tuyệt chiêu để move một object ở đây. Một công cụ sờ trước mắt luôn nha, nó là công cụ Nudge Distance. Nó đây, Nudge Distance. Rồi, các bạn thường có nhiều bạn chỉ sử dụng cái này để làm cái chuyện này, để làm cái chuyện chẳng hạn mua chút xíu vậy thôi. Đó, các bạn không hề biết rằng nó rất hữu hiệu. Tôi nói thí dụ bây giờ là đây là cái mẫu khách hàng đưa ra, các bạn coi thử kích thước của nó là bao nhiêu nha. Ví dụ bây giờ kích thước của nó là 118.3, 118.03. Thôi bây giờ khi mà 118.03 tức là cái hình, cái mẫu này, cái mẫu khách hàng đưa. Rồi, cái chiều ngang của nó là 108.03 thì các bạn có thể định
cái khoảng cách này rộng hơn 108, các bạn định 120 đi, 120, nó là 120. Rồi nơ dít tăng của nó là 120, các bạn thấy bây giờ nó là 120. Thí dụ bây giờ tôi muốn mua cái mũi tên, cái trái tim này đi thì thế nào? Rồi nhấn sang bên này, rồi thấy không các bạn? Vẽ cái gì ở đây, rồi vẽ xong. Ví dụ vẽ xong một cái gì đó, ví dụ vẽ xong một cái gì ở đây nữa đi. Rồi tôi nói thí dụ vẽ xong cái gì nữa ở đây. Thí dụ thôi nha. Rồi các bạn vẽ xong rồi, đúng không nào? Rồi các bạn mua theo này. Rồi bảo đảm khi các bạn mua về thì sẽ nằm chính xác luôn. Được chưa nào? Tôi bảo đảm là chính xác nha. Đó, tuyệt chiêu thứ hai nha. Rồi đó là nó một số cái tuyệt chiêu thôi nha. Coi như là bài 2 này tới đây thì dài quá trời rồi nha. Rồi để áp dụng những điều đã học thì chúng ta sẽ có bài tập, đúng không? Tôi đã nói là cuối bài thường có bài tập. Rồi bây giờ là bài tập của nó là như thế nào, bài tập của bài 2 là như thế nào. Rồi các bạn sẽ coi đây, các bạn sẽ vẽ hình cây bút chì. Đây là cây bút chì và cái hộp bút chì này. Hộp bút chì này có một điều lưu ý là thế này, các bạn phải vẽ đúng theo kích thước đã ghi nha, đúng theo kích thước đã ghi. Thí dụ cây bút chì là khách hàng yêu cầu chiều dài là 170 ly, 170 mm và chiều dày của nó là 10 mm nha các bạn. Còn cái cục gôm này, rồi cái miếng nhôm bọc này, với lại cái đầu bút này, cái đầu mà đã được gọt rồi đó, thì chỉ cần ước lượng, không cần chính xác. Rồi còn cái hộp bút chì cũng vậy nha. Hộp bút chì các bạn phải vẽ chính xác theo kích thước đã ghi. Rồi thí dụ như ở đây là chiều cao của chỗ này là 160 ly, chiều ngang là 100 ly, rồi chỗ này là 80 ly. Các bạn phải vẽ chính xác nha, chính xác theo kích thước đã ghi. Rồi đây là bài tập đầu tiên nên có thể nói là dễ nhất rồi đó. Với các bạn mới làm quen với Corel thì có lẽ cũng hơi khó, nhưng mà bảo đảm là toàn áp dụng những gì tôi đã hướng dẫn các bạn mà thôi, chứ không có cái gì ở bên ngoài hết. Rồi nếu còn vẫn thấy khó, các bạn có thể chịu khó coi lại các video trước và suy nghĩ một chút là sẽ vẽ được. Còn nếu vẫn bó tay thì các bạn chịu khó chờ coi video cách vẽ, tôi sẽ upload sau. Nhưng điều tôi khuyên các bạn là chỉ khi nào mà thực sự là chịu thua, các bạn mới cần nhờ tới video bài giải. Vì bài này tôi đang tập cho các bạn cách tư duy để vẽ, tức là suy nghĩ để vẽ nha. Đó. Còn đối với các bạn mà đã biết về Corel rồi, các bạn thấy dễ quá, đúng không nào? Bắt biết Corel, nhất là vẽ giỏi Corel này, các bạn thấy dễ quá. Rồi các bạn cũng thử vẽ coi sao, thử vẽ nha. Nhưng mà lưu ý một điều nha. Các bạn không được áp dụng những lệnh sau đây: lệnh nhóng hàng, tức là lệnh align đó, và lệnh transform, tức là lệnh di chuyển đó, transform, và các lệnh shaping như là lệnh trim hay là intersect. Vì những lệnh này tôi chưa hướng dẫn mà, đúng không nào? Tôi chưa hướng dẫn các bạn mới bắt đầu này, tôi chưa hướng dẫn. Mà để vẽ được cái này các bạn không áp dụng những lệnh đó, các bạn vẽ thử coi thời gian các bạn vẽ là bao lâu nha. Rồi. Coi như là một thử thách nhỏ nhỏ thôi mà ha. Quên nữa, tôi cũng phải chỉ sơ các bạn mới học cách đưa một hình vào để các bạn nhìn theo mà vẽ chứ, đúng không nào? Rồi ví dụ như này, hai cái file hình này đó thì tôi có để ở phần mô tả, các bạn load về các bạn coi ha, các bạn vẽ theo. Nhưng mà trước mắt là tôi hướng dẫn các bạn cách đưa hai cái hình này vô cái bản vẽ để các bạn nhìn theo đó, các bạn vẽ cho nó tiện hơn nha. Rồi thí dụ như là bây giờ rồi đây là hai cái hình này, đúng không ạ? Rồi tôi sẽ xóa cái này đi, thí dụ đây là các bạn đã mở Corel ra và các bạn dùng một cái lệnh để đưa cái hình vào Corel, đó là lệnh import. Đây, nó nằm ở đây, file import, hoặc các bạn nhấn Ctrl I, Ctrl Y tiếng Việt á, tôi xin lỗi hay quen miệng buột miệng nói import hoặc Ctrl I, rồi import, rồi chờ chút nha.
máy yếu quá. Rồi các bạn tìm tới các bạn tìm tới cái file hình mà các bạn load về đó. Tôi có để cái link bên dưới phần mô tả đó, các bạn load về thì các bạn tìm tới. Thí dụ bây giờ cái hình pencil và pencil box, các bạn nhấn Ctrl để chọn hai hình nha, nhấn Ctrl rồi các bạn nhấn import. Rồi vào Corel các bạn sẽ nhấn một cái, các bạn có một hình, hai cái. Rồi các bạn để ở bên này đi, các bạn tạm thời các bạn để ngoài này này. Đó, để các bạn nhìn cái kích thước nha. Các bạn nhìn kích thước. Rồi. Đó. Nhưng mà coi chừng nếu mà các bạn sợ đụng chạm vô nó đó, nếu các bạn sợ đụng chạm vô hai cái hình này á thì tôi hướng dẫn các bạn luôn một cái nữa là các bạn nhấn chọn cái hình này ha. Chọn cái hình này. Và các bạn nhấp phải chuột nha, nhấp phải chuột, các bạn nhấn lock. Coi như các bạn khóa lại nha. Cái hình này cũng vậy. Thì các bạn sợ đụng chạm thì kia đó, thì kia đụng cho nó các bạn ấy, nhưng mà nói đụng chạm không sao, tại vì các bạn chỉ ở đây các bạn coi cái kích thước của nó thôi mà, đúng không nào? Đó. Rồi lock. Đó. Khi các bạn vẽ xong, các bạn xóa nó đi thì các bạn phải unlock nha, unlock nha, nhấp chuột phải vào nó và unlock các bạn mới xóa được. Đó, các bạn nhìn theo để các bạn vẽ. Được chưa nào? Rồi. Tức là các bạn đã biết cách load import một cái hình vô rồi. Cái video mà cách giải cách vẽ cái của cái bài 2 này, bài 2 này đó, tức là cái bút chì này với cái hình này đó thì tôi sẽ upload sau nha. Cái màu của cái bút chì này thì các bạn không cần chính xác nha. Rồi tôi tô cho nó có vẻ khác ra thôi nha. Cái màu tô không cần chính xác đâu, miễn là sao các bạn, chủ yếu là các bạn bảo đảm là đúng kích thước là được rồi nha. Rồi nha. Bài 2 này đến đây là chấm dứt rồi. Cảm ơn các bạn đã cố gắng mà gồng mẩy mà xem tới đây nha. Rồi nếu các bạn có gì thắc mắc xin ghi lại ở phần comment. Xin chào và hẹn gặp lại ở bài sau. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Bye bye.